Xin chào các bạn có bao giờ tự hỏi làm thế nào mà các trang trại lớn có thể nuôi và thịt hàng triệu con ngỗng mỗi năm không? Chúng ta sẽ cùng nhau khám phá bí mật đằng sau quá trình này một cách chi tiết nhất nhé! Đừng quên đăng ký kênh và bật thông báo để không bỏ lỡ những video thú vị sắp tới. Nào, chúng ta hãy cùng bắt đầu ở khu vực nuôi và ấp trứng ngỗng. Ở đây mỗi cặp ngỗng được chăm sóc cẩn thận để chúng có thể đẻ trứng. Có thể là bạn chưa biết, thức ăn chủ yếu của ngỗng là cỏ đấy. Những quả trứng sau khi được thu hoạch sẽ được đánh dấu cẩn thận trước khi chuyển đến khu vực ấp. Mỗi năm, trang trại này ấp hàng triệu quả trứng ngỗng. Thời gian cần thiết để một quả trứng nở là khoảng 28 đến 30 ngày, tùy thuộc vào điều kiện thời tiết và giống ngỗng. Sau khi nở, những chú ngỗng con sẽ được chuyển đến khu vực nuôi dưỡng riêng. Nhìn những chú ngỗng con này, các bạn có thấy chúng giống với vịt con không? Đây là trang trại chính, nơi hàng nghìn con ngỗng được nuôi mỗi vụ. Chúng được chăm sóc trong nhà khoảng 1 tháng đầu để đảm bảo sức khỏe tốt nhất. Sau đó, chúng sẽ được chuyển ra ngoài trời để tiếp tục quá trình nuôi dưỡng. Thông thường, có khoảng 5 đến 6 giống ngỗng chính. Giống ngỗng trắng có trọng lượng trung bình từ 4 tới 5 kg, được nuôi chủ yếu để lấy thịt. Ngoài việc ăn cỏ, chúng cũng cần được bổ sung thêm các loại hạt ngũ cốc để đảm bảo chất dinh dưỡng. Ngoài ra, còn có một giống ngỗng ở Pháp có trọng lượng trung bình lên đến 10 kg và được nuôi chủ yếu để thu hoạch gan. Môi trường nuôi ngỗng dưới các hồ nước sẽ giúp chúng phát triển tốt và khỏe mạnh hơn, do ngỗng là loài vật thích bơi lội và tìm kiếm thức ăn dưới nước. Ngỗng thường bắt đầu đẻ trứng khi chúng đạt đến tuổi trưởng thành, khoảng từ 6 tới 8 tháng tuổi. Bạn cần chuẩn bị ổ cho chúng đẻ. Ổ có thể được làm bằng rơm rạ, mùn cưa hoặc là lá cây. Các bạn thấy đấy, những chú ngỗng này có hiền lành không? Khác hẳn với ngỗng ở Việt Nam đúng không nào? Tôi thường thấy chúng rất hay đuổi theo trẻ con. Đây là thực tế của việc nuôi ngỗng để lấy gan. Ở một độ tuổi nhất định, chúng sẽ được đưa vào lồng và bị ép ăn, một chế độ thức ăn giàu chất dinh dưỡng bao gồm các loại hạt nghiền và các loại thức ăn khác. Hỗn hợp thức ăn này được trộn với nước để tạo thành hỗn hợp sền sệt, sau đó được bơm trực tiếp vào dạ dày của ngỗng. Do ngỗng bị nhốt trong lồng, chúng không thể vận động nhiều nên thức ăn không được tiêu hóa hết, khiến gan của chúng phát triển rất là to. Tôi thấy phương pháp này thực sự là không mấy nhân đạo, mặc dù đó là một đặc sản ở Pháp. Và đây là kết quả, những chú ngỗng sau khi được vỗ béo và sẽ được chế biến hàng loạt theo dây chuyền hiện đại tại nhà máy. Đầu tiên, những người công nhân sẽ lấy gan ngỗng ra.
Kích thước gan ngỗng thực sự rất lớn, trung bình sẽ nặng khoảng từ 300 đến 500 gram. Sau đó, gan ngỗng sẽ được rửa sạch và đặt vào băng chuyền, tiếp tục được công nhân kiểm tra lại chất lượng. Cuối cùng, gan ngỗng sẽ được đóng gói. Bây giờ, chúng ta cùng nhau quay lại, theo dõi cách công nhân chế biến thịt ngỗng nhé! Thịt ngỗng sẽ được những người công nhân khéo léo sử dụng một con dao sắc bén, tách riêng biệt các phần thịt của ngỗng ra, bao gồm phần đùi, thân và cánh. Các phần thịt sau đó sẽ được đặt lên băng chuyền và chuyển đến những người công nhân để đóng gói. Thịt ngỗng là một loại thực phẩm giàu dinh dưỡng, có nhiều lợi ích cho sức khỏe con người. Thịt ngỗng chứa các axit amin cần thiết cho việc xây dựng các mô cơ thể. Ngoài ra, thịt ngỗng còn giúp hỗ trợ sức khỏe tim mạch, cải thiện chức năng hệ miễn dịch và sức khỏe xương. Tuy nhiên, thịt ngỗng cũng chứa hàm lượng chất béo và cholesterol cao. Do đó, việc tiêu thụ thịt ngỗng cần được kiểm soát, đặc biệt đối với những người có vấn đề về chất béo và cholesterol nhé. Có thể bạn chưa biết, lông ngỗng là một nguyên liệu tuyệt vời để làm chăn và gối đấy. Lông ngỗng mang lại sự êm ái và thoải mái cao, giúp người dùng cảm thấy thư giãn và ngủ ngon hơn. Ngoài ra, lông ngỗng còn giữ nhiệt rất tốt, giúp chăn và gối giữ ấm trong môi trường lạnh nhưng vẫn thoáng khí, tránh cảm giác bí bách. Chăn và gối làm từ lông ngỗng có độ bền cao, có thể sử dụng trong thời gian dài mà không bị xẹp lún hay là mất đi độ phồng. Hy vọng qua video này các bạn đã hiểu được quy trình mà các trang trại hiện đại nuôi và thịt hàng triệu con ngỗng mỗi năm như thế nào. Video đến đây là kết thúc rồi. Các bạn cảm thấy như thế nào? Hãy để lại bình luận cho mình biết. Xin chào và hẹn gặp lại!